Lời nói đầu. Nhà phê bình lỗi lạc của Trung Quốc sống vào cuối đời Minh, đầu đời Thanh là Kim Thánh Thắng. Sau khi duyệt qua các trước tác cổ kim, đã xếp hạng các sách văn chương giá trị nhất thành lục tài tử theo thứ tự lần lượt như sau. Thứ nhất, Nam Hoa Kinh của Trang Tử. Thứ hai, Sử Ký của Tư Mã Thiên. Thứ ba, Ly Tao của Quốc Nguyên. Thứ tư, Luật Thi của Đỗ Phủ. Thứ năm, Thủy Hử của Thi Nại Am. Thứ sáu, Tây Sương Ký của Dương Thực Vũ. Thế mà đến khi đọc được Tam Quốc Chí diễn nghĩa của La Quán Trung, cuốn sách mà phần tự sự xuất sắc hơn cả Sử Ký, phần văn thơ hay không kém Tây Sương, đã phải thích thú mà khen rằng: suy đi nghĩ lại, đệ nhất tài tử thư quả là Tam Quốc Chí. Ảnh hưởng của sách thật to lớn, không những ngay tại quê hương Trung Quốc, nơi bất cứ người nào từ thành thị đến nông thôn, dù biết chữ hay không biết chữ cũng nhớ nằm lòng, mà rộng ra cả vùng Đông Nam Á. Độc giả từ trí thức đến bình dân cũng không xa lạ gì với những nhân vật Lưu Bị, Quan Công, Trương Phi, Tào Tháo hay Gia Cát Khổng Minh. Ở nước ta, Tam Quốc Chí đã được Nguyễn An Cư, Phan Kế Bính và Nguyễn Văn Dĩnh dịch ra tiếng Việt từ hồi đầu thế kỷ 20. Năm 1959, bản dịch của Phan Kế Bính do Bùi Kỷ hiệu đính đã được Nhà xuất bản Phổ thông Hà Nội ấn hành. Cùng năm ấy, ở miền Nam, nhà Á Châu Sài Gòn cho ra mắt bản dịch Tam Quốc Chí diễn nghĩa của Tử Vi Lan. Bản sau này, để tránh tình trạng tam sao thất bản, dịch giả đã dùng cách đối chiếu từng trang giữa hai bản in đá Tam Quốc Chí diễn nghĩa của nhà Thiên Bảo Thư Cục Thượng Hải 1912 với Tam Quốc diễn nghĩa của nhà Cẩm Chương Đồ Thư Cục cũng ở Thượng Hải, và có bổ sung thêm một số đoạn thơ, bài thơ thuộc bản in cũ hơn nữa trước đó. So với bản Phan Kế Bính, bản dịch của Tử Vi Lan cố gắng thể hiện hai đặc điểm như dịch giả đã nêu lên trong bài tựa viết hồi tháng 8 1959 cho bản in lần thứ nhất. Ấy là tận dụng tiếng Nôm, chỉ từ nào không dịch nổi mới để nguyên văn Hán Việt, và lựa dùng đủ âm vận của ba miền. Bản dịch nhắm vào đối tượng là các bạn thanh niên tân học ưa thích cổ văn. Cũng chính vì thế, ở một lời bàn, ngoài việc dịch nguyên phần Thánh Thắng Ngoại Thư của ông Mao Tôn Cương mà không hề thêm thắt nối điêu gì cả, dịch giả Tử Vi Lan đã mượn các chú thích của ký giả tên viết tắt là Thờ.g khi truyện còn đăng từng kỳ trên báo, mà in vào bên cạnh các lời bình của Mao Tử và Thánh Thắng ở dưới mỗi trang. Cũng chỉ có mục đích gây những nụ cười trên môi các bạn trẻ khi đọc truyện. Và dịch giả trộm nghĩ rằng các bậc lão thành nghiêm nghị có để mắt tới những dòng chữ nhỏ ấy chắc cũng không đến nỗi chê trách. Tinh thần phóng khoáng ấy làm cho dịch phẩm nhuốm màu trẻ trung mà lại thêm phần tài tử. Tái bản bộ Tam Quốc Chí diễn nghĩa, bản dịch của Tử Vi Lan, chúng tôi muốn ghi nhận sự làm việc cẩn trọng của một dịch giả tài hoa, cùng với một ý thức rõ rệt trong việc phổ biến cổ văn, đi đôi với một phương thức cởi mở thú vị. Bộ sách này trong các lần xuất bản trước đây đều chia làm 8 tập. Có lẽ do điều kiện ấn loát, chứ không có một ý đồ gì khác về kết cấu bố cục. Nay chúng tôi in lại làm 2 cuốn cho tăng phần mỹ thuật và thuận tiện hơn khi lưu giữ trong thư viện hay trong tủ sách gia đình. Nhà xuất bản Văn hóa thông tin. Nguồn gốc Tam Quốc Chí diễn nghĩa. Một nhỏ. Đời Tam Quốc tức là khoảng thời gian gần 60 năm. Trong đó đế quốc Trung Hoa chia làm 3 nước, mà 3 vị vua đều xưng hoàng đế cả. Nhưng vì phải kể từ các nguyên nhân dẫn đến những biến cố mở đầu tạo ra thế 3 chân vạc, nên bộ Tam Quốc phải chép những biến cố từ lúc nhà Đông Hán suy vi cho đến lúc nhà Tấn gồm thâu 3 nước. Tức là chép những chuyện từ năm Trung Bình thứ nhất đời Hán Linh Đế đến năm Thái Khang thứ nhất đời Tấn Vũ Đế, và cũng là năm nhà Tấn thôn tính nước Ngô.
Thời gian này gồm 97 năm, từ năm 184 đến năm 280. Hai nhỏ. Về sách truyện, trước hết có bộ Tam Quốc Chí do Trần Thọ, tức Trần Thừa Tộ đời nhà Tấn soạn ra. Sách chép tất cả 61 liệt truyện, 26 truyện nước Ngụy, 15 truyện nước Thục, 20 truyện nước Ngô. Đến đời Tống, vua Văn Đế xem bộ Tam Quốc Chí thấy còn chưa đầy đủ, mới truyền cho Bùi Tùng Chi bổ chú thêm vào. Họ Bùi sưu tầm những câu chuyện sự tích đời Tam Quốc rải rác khắp nơi, rồi ghi thêm vào sách. Thành ra có thể đối chiếu, khảo chứng rõ ràng. Bộ này gồm 65 quyển và đã được đặt vào hàng chính sử. Ba nhỏ. Những sách, những tuồng kịch về Tam Quốc. Cũng đời nhà Tống, có những sách bình thoại về Tam Quốc Chí như Thuyết Tam Phân, Đông Kinh Mộng Hoa Lục, Đông Pha Chí Lâm. Trong bộ Đông Pha Chí Lâm này có viết rằng: trẻ con hợp nhau nghe kể chuyện cổ tích. Khi nghe kể chuyện Tam Quốc, đến chỗ Tào Tháo thua thì chúng reo lên vui vẻ. Đến đời Kim, đời Nguyên, có nhiều vở tạp kịch diễn sự tích Tam Quốc. Khoảng năm Chí Trị có họ Ngu khắc bản Tam Quốc Chí với các tượng đồ. Lại có một bộ Tam Quốc Chí gồm 3 quyển thượng trung hạ, bình thoại những chuyện từ khi Tư Mã Ý ra cầm quân đến chỗ tướng tinh Khổng Minh xa xuống Ngũ Trượng Nguyên là hết. Rồi quan Hán Khanh viết tuồng Quan Đại Vương đang đao phó hội, Dương Trọng Văn viết tuồng Thất Tinh Đàn Tế Phong, vân vân. Bốn nhỏ. Đến đời Minh có một nhà văn đại tài, có lẽ là La Quán Trung tham khảo hết thảy những tài liệu nói trên, rồi viết thành bộ tiểu thuyết ký sự, đặt tên là Tam Quốc Chí thông tục diễn nghĩa. Sách này lúc đầu có bản khắc Hoàng Trị, nhưng vì hiếm quá, ít ai có mà đọc, sau đó thất lạc hết cả. Đến cuối đời Minh, có Lý Trác Ngô đưa ra một bản Tam Quốc Chí diễn nghĩa với lời bình điểm. Nhưng sau đó bị sao đi khắc lại, dần dần sai lạc quá nhiều. Năm nhỏ. Đầu đời Thanh, có Kim Nhân Thụy tức Thánh Tháng, căn cứ theo bản cũ, sắp xếp thành bộ Tam Quốc Chí diễn nghĩa gồm 120 hồi. Đến năm Khang Hy, có Mao Tôn Cương tuyên bố tìm được bản cổ, sửa sang đính chính lại, khắc thành bản mới, với lời chú thích và phần phê bình. Phần này bắt chước kiểu Kim Thánh Tháng đến chính phê bình Thủy Hử và Tây Sương Ký, cho nên gọi là phần Thánh Tháng ngoại thư. Bản khắc Tam Quốc Chí diễn nghĩa của Mao Tôn Cương đó chính là bản in lưu hành đến ngày nay. Sau đó một thời gian, bỗng có người tìm được bản cũ nhất, tức là bản khắc Hoàng Trị, thấy chia làm 24 quyển, có chú thích âm nghĩa hẳn hoi, nhưng không chia thành các hồi gì cả. Bản Hoàng Trị này chính là bản cũ mà phái Thánh Tháng căn cứ đến chính bản in của Lý Trác Ngô vậy. Lời tựa của Thánh Tháng. Chú thích: Thánh Tháng là nhà phê bình lỗi lạc đệ nhất của Trung Hoa, người cuối đời Minh đầu đời Thanh, quê ở Tường Châu. Trước vốn họ Trương tên Thái, sau đổi ra họ Kim tên Khoái. Lại một tên nữa là Nhân Thụy. Thánh Tháng là tên tự vậy. Kim Thánh Tháng tức Kim Nhân Thụy đã phê bình Lục Tài Tử và đặc biệt là 2 bản phê bình Thủy Hử Tây Sương Ký rất được người đời ca tụng. Trước đây ta đã chọn 6 tài tử thư là Trang, Tao, Sử Ký của Tư Mã, Luật Thi của Đỗ, Thủy Hử và Tây Sương, rồi làm phê bình cẩu thả, hiệu đính câu được câu chăng. Thế mà Hải Nội Chư Quân lại cho ta là kẻ biết nhận xét. Gần đây lại đọc đến bộ Tam Quốc Chí diễn nghĩa, thì thấy rằng chuyện đều căn cứ vào những biến cố có thực, không phải do tưởng tượng. So với kinh sử rất là gần gũi. Xem thế thì không gì kỳ diệu bằng Tam Quốc Chí vậy. Hoặc hỏi rằng từ Tần Chu về trước, Hán Đường về sau, có rất nhiều chuyện diễn nghĩa dựa vào sử mà viết. Nào có khác gì Tam Quốc Chí, mà sao lại khen Tam Quốc Chí là kỳ? Thưa rằng, cục diện Tam Quốc
đã là một cuộc tranh thiên hạ ly kỳ đệ nhất cổ kim, mà người diễn nghĩa Tam Quốc lại là tiểu thuyết gia có tay bút kỳ diệu đệ nhất kim cổ. Trong các cuộc tranh thiên hạ ở những đời khác, chỉ có những việc thường thường. Người ta căn cứ theo sự việc để viết truyện, cũng chỉ là những cây bút thường. Cho nên những chuyện ấy không thể nào so sánh với Tam Quốc chí được. Ta thường ngẫm cuộc tranh thiên hạ đời Tam Quốc mà than rằng vận trời biến chuyển thật có chỗ không thể nào lường được. Như cái lúc hiến đế nhà Hán bó tay, Đổng Trác lạm quyền, các tay anh hùng nổi dậy một loạt, bốn bể chia lìa. Giả sử Lưu Hoàng Thúc sớm gặp tình cá nước Nam Dương, được đất Kinh Châu rồi kéo thẳng lên Hà Bắc, truyền hịch ra Hoài Nam, kế đến Bình Định Giang Đông, Tần Ung, thì có phải là một Quan Vũ thứ hai khôi phục nhà Hán không? Thế mà cơ trời không thiện biến như vậy cho. Đổng Trác bị giết thì lại có Tào Tháo hiếp thiên tử để sai khiến chư hầu. Danh vị nhà vua tuy là hư hảo, nhưng chính sóc vẫn được để nguyên. Lưu Hoàng Thúc phải chạy nạn loanh quanh, chưa gặp dịp để tỏ rõ đại nghĩa cùng thiên hạ, thì khắp quốc thổ hai bên bờ Nam Bắc Trường Giang đã về tay Ngụy Ngô nắm giữ. Họ Lưu chỉ còn một khoảnh nhỏ ở phía tây nam làm chỗ trú chân. Đã vậy, nếu không được Khổng Minh ra đời, giúp cho một trận xích bích phía đông, dung Tây choáng một vùng Hán Trung phía tây, thì các đất Lương Ích ắt cũng lọt tay Tàu, mà Ngô cũng không đứng nổi là một nước độc lập. Như thế có phải Tào Tháo lại là một Dương Mãn thứ hai cướp hết thiên hạ nhà Hán không? Nhưng cơ trời cũng chẳng biến đổi giản dị như thế. Sau khi Tháo trốn thoát Hoa Dung, lại gặp Gân Gà mà bỏ Hán Trung, thì đành ngồi giữ có một phần thiên hạ, và cái thế ba chân dạc mới thành từ đó. Xét một Tào Tháo, trong đời rẫy đầy tội ác, thần với người đều giận. Nào kẻ truyền hịch kết tội Tháo, nào người chửi rủa Tháo, nào đâm chém, nào phục độc, nào đánh phá, nào đốt lửa, nào bắn tên. Tháo đã từng cụp râu, gãy răng, từng sa hầm, ngã ngựa, hụt chết bao nhiêu lần, mà cuối cùng vẫn thoát chết. Người thù địch Tháo cũng nhiều, kẻ hùa giúp Tháo cũng lắm. Âu, đó cũng là ý trời muốn chia ba thiên hạ, nên mới để kẻ gian hùng ấy sống làm tên giặc sâu mọt nhà Hán vậy. Vả lại trời sinh ra Du để làm đối thủ của Lượng, lại sinh ra Ý để kế họ Tào. Có lẽ cũng sợ một trong ba chân giặc bị gãy, nên cho nhân tài xuất hiện trùng điệp để cầm giữ lẫn nhau. Từ xưa, cảnh chia các đất đai đã có, cảnh xưng dương xưng bá từng phương đã có. Nào là thiên hạ chia 12 nước, nào chia 7 nước, chia 16 nước. Nào là Nam Bắc Triều, nào là Đông Tây Ngụy, nào Tiền Hậu Hán. Nhưng thoảng được thoảng thua, hoặc còn hoặc mất. Nhà nào bền lắm thì được một đời, chóng thì không đầy 1 năm dăm 7 tháng. Chứ chưa bao giờ có cái cảnh chia cắt suốt 60 năm. Khi lên cùng lên, khi mất cùng mất, như cục diện ly kỳ của ba nước Ngụy Thục Ngô vậy. Nay xem cái kỳ diệu văn nghĩa diễn Tam Quốc, thấy rằng sách này bậc học sĩ thượng lưu trí thức đọc đến phải thích thú. Mà người làng quê xóm nhỏ, ít học, đọc đến cũng thích thú. Anh hùng hào kiệt đọc mà thích thú, tục tử phàm phu đọc đến cũng thích thú. Xưa Khoái Thông xuôi Hạng Tín dựng nghiệp độc lập đã đưa ra lý thuyết tam phân. Nhưng bây giờ Tín đã làm tôi Hán, vì nghĩa không thể bội. Hạng Vũ thì thô bạo vô mưu, có mỗi một mưu sĩ phạm tăng mà cũng không biết dùng. Thế tất thiên hạ phải gồm thâu vào một nhà Hán, vì Hán có đủ mưu thần võ tướng hiệp lực đồng tâm. Thì ra cái thiên hạ chia ba đã có điểm mờ mờ báo trước từ lúc nhà Hán mới lên, và đến khi Hán suy đồi thì thiên cơ ấy thành hình rõ rệt. Vả lại cao tổ xưng dương ở đất Hán để rồi hưng đế nghiệp, tiên chúa lại xưng dương đất Hán để rồi mất nghiệp. Một bên dẹp yên được tam tầng, một bên chẳng khôi phục trung nguyên được thước tất. Có lẽ trời xanh kia tạo ra nhà Hán muốn cho nổi lên như thế, rồi bắt phải chấm dứt như kia.
và sớm đã bày sẵn cuộc cờ huyền ảo. Cho nên những nhân vật, những biến cố đời Tam Quốc mới mỗi người một tài, mỗi việc một vẻ. Bờ cõi riêng biệt vững bền, khác hẳn muôn đời như vậy. Đó chẳng phải là việc tối kỳ diệu của Quá Công sao? Người viết Tam Quốc diễn nghĩa đã dùng cái kỳ diệu của văn chương mà ghi lại cái kỳ diệu của sự việc, lại không xuyên tạc, chỉ đem sự có thực chấp nối lại thành thứ tự đầu đuôi. Đây là điều kỳ lạ chưa từng thấy trong nhân sự Kim Cổ. Một cuộc diện ly kỳ như thế, một cuốn sách kỳ diệu như thế, lẽ nào không có ai đem ra bình luận? Nhưng nếu người đem ra bình luận mà chẳng phải người cẩm tâm tú khẩu, không thể vì người xưa mà nhất nhất truyền lại đúng tâm tư người xưa, thì bộ Tam Quốc diễn nghĩa này rốt cuộc cũng đến như những bộ sách diễn nghĩa từ Chu Tần về trước, Hán Đường về sau mà thôi. Hậu thế làm sao thấy rõ cái kỳ diệu và nhận chân được cái kỳ diệu? Ta vẫn muốn tìm ra cái kỳ diệu của bộ truyện này để nêu lên cho đời sau suy ngẫm, nhưng còn đang băn khoăn, chưa nghĩ dứt. Bỗng một hôm đến nhà bạn, thấy trên án có bản cảo phê bình Tam Quốc chí của Mao Tử. Nhận thấy bút mực ấy quả là thú vị, tâm tư ấy quả là thâm linh, lòng ta tán đồng ngay. Và một lần nữa, ta lại thích thú mà khen rằng, suy đi xét lại, đệ nhất tài tử thư quả là Tam Quốc chí. Vậy nay ta đề mấy lời tựa này, trao tay Mao Tử vào ngày khắc bản, để in vào đầu sách, cho đời sau đọc đến biết rằng ta với Mao Tử đồng tâm nhất ý. Đời Thuận Trị năm Giáp Thân, ngày mùng 1 tháng Chạp, Kim Nhân Thụy Thánh Tháng đề. Chú thích: Mao Tử, tức là ông Mao Tôn Cương, bạn của Thánh Thắng. Lời tựa của Thanh Khê cư sĩ. Xưa kia Trần Thừa Tổ có tài lương sử, đã soạn ra bộ Tam Quốc chí, chép chuyện ba nước Ngụy Thục Ngô. Sách gồm 65 thiên đã nhập vào chính sử. Phạm Quần khen văn từ ấy có nhiều ý nghĩa khuyên răn, nêu rõ việc phải trái, có ích cho phong hóa. Bùi Tùng Chi bộ chú Tam Quốc chí có thể gọi là toàn tự khả quan. Sự việc được thẩm chính, tuy còn sơ lược. Ông sưu tầm những chuyện tản mát khắp mọi nơi, phàm những chuyện không thể chép vào chính văn, đều được để vào phần chú thích. Như thế, sự tích đời Tam Quốc tạm đủ. Việc đem Tam Quốc chí ra diễn nghĩa, khởi nguồn từ đời Nguyên và cung cấp chuyện cho các cụ già thôn xóm đàm thuyết giải trí. Nhưng các câu chuyện đều căn cứ vào bộ sách của Trần Thừa Tổ và Bùi Tùng Chi, chứ không bịa đặt thêm. Chủ ý đề cao trung nghĩa, mục đích là khuyên răn. Người đọc đem so với chính sử mới biết lời lẽ sự việc đều có nguồn gốc chính xác. Truyện Tam Quốc chí diễn nghĩa không thể bị coi như các loại tiểu thuyết. Năm Hàm Phong thứ 3, Tiết Mạnh Hạ, người đất Câu Ngô là Thanh Khê cư sĩ đề. Những điểm cần biết về bản in này. Lời dặn của Mao Tôn Cương. Các bản in Tam Quốc chí diễn nghĩa lưu hành gần đây gọi là tục bản, có những điểm sai lầm. Nay tìm ra được cổ bản đem so sánh và đã đính chính lại như sau. Thứ nhất, tục bản lời văn chữ viết quá nửa sai lầm và bất thông, lại nhiều chỗ dài dòng, ý trùng điệp nhau. Nay theo cổ bản sửa lại êm tai thú vị. Thứ hai, tục bản chép nhiều chuyện sai lầm, như việc Chiêu Liệt Đế nghe sấm đánh rơi đũa, Mã Đằng vào kinh bị hại, Quan Công được phong hán thọ đình hầu, vân vân, đều không giống chi tiết như ở cổ bản. Lại như Tào Chánh Hậu chửi mắng Tào Phi, việc này thấy có chép trong Hậu Hán Thư của Phạm Hoa, thế mà tục bản chép rằng Tào Hậu cũng theo ác đảng. Tôn phu nhân gieo mình xuống sông mà chết, việc này có chép trong Kiêu Cơ truyện, mà tục bản chỉ chép đến chỗ bà về Ngô là hết. Nay xin sửa lại theo cổ bản. Thứ ba, tục bản chép thiếu những chuyện như Quan Công cầm đuốc suốt đêm, Quảng Ninh cắt chiếu ngồi riêng, Tào Tháo chia hương và khuyên thị thiếp bán giày. Du Cấm vào lăng thấy bức vẽ, Vũ hầu phu nhân có tài,
con hầu nhà Trịnh Quyền thông tuệ, đặng ngải đối chữ phương hề. Chung hội đối đáp không đổ mồ hôi, đổ dự nghiện tá truyện, vân vân. Nay xin thêm vào. Thứ tư, văn chương Tam Quốc Chí có những giai tác kiệt phẩm có chép trong văn tuyển mà tục bản không có. Như bài biểu Khổng Dung tiến cử nể hành, bài hịch Trần Lâm kêu gọi đánh Tào Tháo, vân vân, đều có thể sánh với hai bài Xuất sư biểu của Khổng Minh để lưu truyền. Vậy nay, xin thêm vào để các bạn mến cổ văn xem. Thứ năm, những câu đề đầu hồi của tục bản so le không đối, không ra chương khúc, rồi mỗi hồi lại cắt ra làm hai. Nay thể theo ý tác giả, đề liền làm một. Mỗi hồi xin đề trên đầu bằng 3-4 ý đối ngẫu chỉnh tề để vừa mắt độc giả. Thứ sáu, tục bản in thêm những lời phê bình và cứ ghi là của Lý Trác Ngu tiên sinh, mà xét đến cùng lại chẳng biết do ai viết, ai đưa vào. Lời phê bình lại nhiều chỗ quá đường đột khi bàn về chiêu liệt đế, thoá mạ bậy Cao Vũ Hầu. Nay xin bỏ đi và lấy lời bình mới thay vào. Thứ bảy, điều đáng buồn cười hơn nữa là những việc phải trong truyện thì tục bản khen lấy khen để, những việc xấu thì bỏ hết. Không luận về văn mà chỉ luận vào việc. Vậy thì trong Kinh Xuân Thu của Khổng Phu Tử có chép tới 36 vụ giết vua, 52 vụ mất nước, vân vân. Người sau cũng đem kinh sách của thánh nhân ra mà bôi xóa những vụ ấy đi chăng? Nay xin bình điểm và giữ nguyên không bôi, để rửa cái óc hẹp hòi kia vậy. Thứ 8, những bài thơ khen chê than thở xếp xen vào giữa truyện, vốn là những án văn chương rất hay. Thế mà tục bản chép nhiều bài dở quá, nghe rất buồn cười. Và bài nào cũng thấy ghi ở trên là Chu Tĩnh Hiên tiên sinh có thơ rằng: nay xin bỏ những bài thơ ấy và thay vào đó bằng những bài của các thi sĩ danh nhân các đời Đường Tống để duyệt giả thưởng thức. Thứ 9, loại thơ tất ngôn luật bắt đầu từ đời nhà Đường mới có. Đời Hán đâu đã có ai làm ai chép. Thế mà tục bản cứ bịa ra những bài thơ và gán cho cổ nhân. Như những bài thơ Chung Do, Dương Lãng, ca tụng đài Đồng Tước, như bài thơ Thái Mạo đề trên vách nhà Quán Dịch. Chú thích: bài thơ Thái Mạo cũng đọc là Sái Mạo. Đây là chú thích của nhà xuất bản. Đọc tiếp: tục bản đều làm bịa ra theo thể thơ tất ngôn luật, thật là làm trò cười cho bậc thức giả. Nay xin theo cổ bản mà bỏ hết đi. Thứ 10, những việc mà người sau bịa ra, có việc tục bản không chép mà ngày nay vẫn nghe truyền lại. Như việc Quan Công chém điêu thuyền, Trương Phi thét đổ cây cầu, Trương Phi bắt Chu Du, Quan Công thử đao chém chết người thợ rèn là cha Lục Tốn, vân vân, đều là những chuyện ngoa, chuyện bịa. Hẳn người đời nay đều rõ như thế. Lại cũng có những chuyện mà cổ bản không có, tục bản lại có. Như Gia Cát Khổng Minh muốn đốt chết Ngụy Diên ở hang Thượng Phương, Gia Cát Chiêm tiếp thư Đặng Ngải mà do dự không quyết, vân vân, đều cũng là những chuyện du ngoa. Nhưng đời nay còn có người chưa rõ. Không rõ là du thì oan cho cổ nhân lắm. Vậy nay xin bỏ hết đi để độc giả khỏi nghe sai, hiểu lầm. Phép đọc Tam Quốc Chí của Mao Tôn Cương và Thánh Thắng. Chú thích: tức là nguyên tắc nhận định về truyện Tam Quốc. Thứ nhất, đọc Tam Quốc Chí phải phân biệt 3 hạng triều đại: chính thống, nhuận vận và tiếm quốc. Nhà Thục Hán là chính thống, nhà Ngụy, nhà Ngô đều là tiếm quốc, nhà Tấn là nhuận vận. Tại sao Ngụy không được coi là chính thống? Vì lấy đất mà luận thì Trung Nguyên là chủ, nhưng lấy lý mà luận thì họ Lưu mới là chủ. Luận đất không bằng luận lý, cho nên sách Thông Giám của Tư Mã Quang đã lầm ở chỗ coi Ngụy là chính thống. Sách Cương Mục của Tử Dương, tức là Chu Hy, coi Thục là chính thống. Như thế mới chính đáng, đứng đắn. Sách Cương Mục sau năm Kiến An cuối cùng của Hán Hiến Đế, chép tiếp ngay là năm Chương Vũ thứ nhất của hậu Hán chiêu liệt hoàng đế Lưu Bị.
Còn phần hai nước Ngô Ngụy chỉ được chia ra ghi ở dưới. Như thế là lấy vua Thục làm con cháu nhà Hán để lên làm chủ thiên hạ. Ngụy là giặc cướp nước đáng đánh dẹp, cho nên phần trên sách chép việc Lưu Bị khởi binh ở Từ Châu đánh Tào Tháo. Phần cuối sách chép việc Hán thừa tướng Gia Cát Lượng xuất sư đánh Ngụy. Thế là đại nghĩa rõ rệt đến thiên cổ vậy. Vì họ Lưu chưa mất hẳn, nhà Ngụy chưa thống nhất được thiên hạ, thì Ngụy không được coi là chính thống. Đến khi họ Lưu mất hẳn, nhà Tấn thống nhất, mà Tấn vẫn không đáng gọi là chính thống, là vì sao? Thưa rằng, Tấn cũng là bề tôi giết vua, rồi cướp nước. Tấn cũng giống như Ngụy, và truyền ngôi chẳng được bao lâu, cho nên chỉ đáng coi là triều đại nhuận giận, không phải là chính thống. Đến như nhà Đông Tấn chạy ra một phương, dĩ ngưu dịch mã, lại càng không đáng gọi là chính thống. Cho nên Tam Quốc bị gồm vào nhà Tấn cũng chỉ như Lục Quốc bị gồm thâu vào nhà Tần, Ngũ Đại bị gồm thâu vào nhà Tùy mà thôi. Nhà Tần chẳng qua là kẻ khu trừ dẹp đường cho nhà Hán. Tùy chẳng qua là kẻ khu trừ giúp cho đường. Triều đại chính thống trước là Hán, còn Tần, Ngụy, Tấn đều không phải cả. Triều đại chính thống sau này là Đường, là Tống. Còn Tề, Lương, Trần, Tùy, Nam Tống, hậu Đường, hậu Tấn, hậu Hán, hậu Chu đều không phải cả. Mà không những Ngụy Tấn mới kém Hán về tư cách chính đáng, đến ngay như Đường, Tống cũng chưa chính đáng bằng Hán. Vì dượng đế nhà Tùy vô đạo thì Đường lên thay. Như thế không được hiển nhiên như nhà Chu thay nhà Thương. Và người mở nghiệp Đường trước cũng xưng Đường Công, đoài cửu tích, tức là cũng đi vào vết xe cũ của Ngụy Tấn, thì việc lấy thiên hạ cũng không chính đáng bằng nhà Hán. Đến nhà Tống, lấy trung hậu mà mở nước, lại có nhiều danh thần đại nho trong đời, cho nên đáng gọi là chính thống. Tuy nhiên, mãi đến hết đời Tống, 16 châu yên dân vẫn chưa được gồm vào bản đồ Trung Quốc, quy mô còn kém nhà Đường. Lại thêm người mở nước nhân lúc Trần Kiều binh biến, mặc hoàng bào vào mình, nhận lấy thiên hạ từ tay người mẹ quá con côi, thì Tống được thiên hạ tuy có chính đáng, vẫn chưa chính đáng bằng Hán vậy. Đường Tống còn kém Hán, thì Ngụy Tấn còn đáng bàn làm gì? Đức Cao Tổ nhà Hán trừ nhà Tần bạo ngược, đánh nước Sở về tội giết nghĩa đế mà hưng thịnh lên. Vua Hán Quang Vũ thì giết Dương Mãn mà lấy lại cơ nghiệp nhà. Vua Hán Chiêu Liệt thì đánh Tào Tháo để giữ lấy tông tự nhà Hán ở Tây Xuyên. Tổ tiên mở nước đã chính đáng, con cháu nối nghiệp cũng chính đáng. Lại cũng đừng nghĩ rằng Quang Vũ thống nhất thiên hạ mới là chính thống, mà bảo rằng Chiêu Liệt đế thiên an một phương thì không phải chính thống. Chiêu Liệt đế được coi là chính thống, mà Lưu Dụ, Lưu Trí Viễn cũng là con cháu nhà Hán lại không được coi là chính thống, là vì sao? Thưa rằng, Dụ với Trí Viễn tuy dòng dõi họ Lưu, nhưng đã quá lâu đời và không có bằng cớ. Còn Lưu Bị là dòng dõi Trung Sơn Tĩnh Dương, trong Hoàng Phả có ghi. Hơn nữa, Dụ với Trí Viễn đều giết vua cướp ngôi mà lấy nước, cho nên không thể so sánh với quyền đức được. Lý Tồn Húc nhà hậu Đường sao không được coi là chính thống? Vì Tôn Húc vốn không phải họ Lý. Họ Lý chỉ là họ được ban, so với Lã Tần Ngưu Tấn không xa mấy, cho nên không thể ví với Chiêu Liệt nhà Thục Hán. Lý Thăng nhà Nam Đường cũng không được kế nhà Đường làm chính thống, là vì sao? Vì đã quá lâu, quá xa đời. Cũng như Lưu Dụ, Lưu Trí Viễn nhà hậu Hán vậy, không thể ví với quyền đức. Lý Thăng không được kế chính thống nhà Đường, sao Cao Tông nhà Nam Tống lại được kế nhà Tống làm chính thống? Xin thưa, Cao Tông lập con cháu Tống Cao Tổ nối ngôi mình, để nghiệp Tống lâu dài mãi mãi, cho nên Cao Tông được coi là chính thống. Cao Tông có lỗi giết Nhạc Phi, tin dùng Tần Cối, lại không tâm niệm đến Nhị Thánh, mà người chép sử còn lấy việc nối dài nghiệp Tống để đặt Cao Tông vào chính thống. Huống chi Chiêu Liệt đế nhà Thục Hán, vua tôi đồng tâm thề giết giặc nhà Hán. Thế thì Chiêu Liệt đế được coi là chính thống, thật đúng lắm rồi, không còn nghi ngờ gì nữa. Bộ Tam Quốc Chí của Trần Thọ chưa đề cập tới điểm này để biện minh, cho nên
Nay ta chiết trung Tử Dương Cương Mục để phụ chính vào bộ Tam Quốc diễn nghĩa này vậy. Thứ hai, những sách cổ sử có rất nhiều mà người ta chỉ thích đọc Tam Quốc chí hơn cả. Làm gì xưa nay chưa có đời nào nhân tài lại tụ tập đông đảo như đời Tam Quốc. Xem người tài địch với người vô tài thì không lạ. Xem người tài chọi với người tài mới lạ. Coi chuyện tài chọi tài mà thấy nhiều tay tài giỏi phải chịu thua một tay, ấy mới càng kỳ. Ta thấy rằng Tam Quốc có tam kỳ và cũng có thể gọi là tam tuyệt. Gia Cát Khổng Minh là một tay tuyệt, Quan Dân Trường là một tay tuyệt, Tào Tháo cũng là một tay tuyệt nữa. Trước hết tìm khắp sử sách, xét cùng Cổ Kim, các vị tướng văn hiền đức rất nhiều, nhưng không ai bằng Khổng Minh là một vị hiền tướng danh cao muôn thuở. Khi xử thì ôm gối gãy đàn, là một ẩn sĩ phong lưu. Khi xuất thì quạt lông khăn cuộn, vẫn không thay đổi phong độ của tao nhân nhã khách. Còn ngồi trong lều tranh, đã biết trước thiên hạ phải chia ba, tức là thông đạt thiên thời. Dân cố mệnh trọng đại mà phải 6 lần đem quân ra Kỳ Sơn, ấy là tận tụy nhân sự. 7 lần bắt, 7 lần tha mạnh hoạch, 8 cửa trận kỳ ảo, trâu gỗ ngựa mái, biến hóa khôn lường như quỷ thần. Cúc cung tận tụy, quyết chí đến thân tàn, ấy là hết lòng làm thần tử. So tài đã hơn Quảng Nhạc, sánh đức đã ngang Lã Y. Thật là đệ nhất kỳ nhân trong cái rừng tể tướng hiền lương kim cổ. Lại xét khắp sử sách, danh tướng cũng thấy nhiều như rừng cây, mây biển. Nhưng võ nghệ tuyệt luân siêu quần không ai bằng Quan Dân Trường. Những lúc cuốn sử xanh kề bên ngọn đèn xanh, Dân Trường có phong độ cực kỳ nho nhã, lòng son như mặt đỏ, thần trí cực kỳ anh linh. Cầm đuốc đứng thâu đêm đến sáng, khiến người ca tụng đại tiết. Cấp một đao đi phó hội, được đời bái phục thần uy. Một mình ngàn dặm rủi rong, bền gan theo chân chúa. Rẽ lối qua dung, buông tha bại tướng, nặng nghĩa đáp tri âm. Hành động quang minh như thanh thiên bạch nhật, đãi người hòa hảo như gió mát trăng trong. Lòng là lòng triệu biện đốt hương khấn trời, mà còn bội phần lỗi lạc. Ý là ý Nguyễn Tịch coi khinh đời mắt trắng, mà bội phần oai nghiêm. Thật là đệ nhất kỳ nhân trong cái rừng võ tướng lừng danh kim cổ. Dạch tìm trong sử sách, thấy giang hùng quyền tướng cũng đầy rẫy như trong gai. Nhưng túc trí đa mưu để lấy nhân tài mà che mắt thiên hạ thì không ai bằng Tào Tháo. Nghe lời Tuân Húc khởi quân Cần Dương mà tự dí với Chu Văn Dương thì có vẻ như trung. Đánh phá viên thuật về tội tiếm đế hiệu mà ngỏ lời chỉ muốn Tào hầu thì nghe có vẻ thuận. Không giết Trần Lâm vì yêu cái tài thì nghe có vẻ khoan. Không đuổi bắt Quan Công để cho ông được toàn chí nguyện thì nghe có vẻ người trọng nghĩa. Dương Đôn không dùng nổi quách phát mà Tháo tu dùng được kẻ sĩ, ấy là giỏi hơn. Hoàng Ôn không biết rõ Dương Mãnh mà Tháo biết xét người, ấy là tinh đời hơn. Lý Lâm Phủ chế trị được An Lộc Sơn, nhưng cũng chưa bằng công Tháo đánh rợ Ô Hoàng ở ngoài Viễn Ải. Hán Thác Trụ quỷ biếm Tần Cối khi đã chết, sao bằng Tào Tháo đánh Đổng Trác ngay lúc còn sống. Ngầm nắm giữ hết quyền bính quốc gia mà vẫn để hoàng đế ngồi kiến hiệu, khác hẳn như Dương Mãn trắng trợn giết vua. Để giành việc thay bậc đổi ngôi cho con làm, Tháo hơn hẳn Lưu Dụ là kẻ vội vàng cướp nước. Thật là đệ nhất kỳ nhân trong số giang hùng kim cổ. Một bộ truyện có đến tam kỳ, mà mỗi kỳ nhân đều đặc biệt, không sử sách nào có cả. Cho nên càng đọc nhiều sử sách, càng phải khen Tam Quốc chí là nhất vậy. Thứ ba, Tam Quốc có tam tuyệt, đã đành là không đời nào có nữa. Nhưng ngoài tam tuyệt ấy, còn có bao nhiêu kỳ tài nữa chứ. Ta hãy xét khắp các thời đại trước đời Tam Quốc và sau đời Tam Quốc mà hỏi rằng: bày mưu trong bàn trướng, quyết thắng ngoài ngàn dặm, đã mấy ai được như Từ Tứ Bàn Thống. Hành quân dụng binh như Chu Du, Lục Tốn, Tư Mã Ý, đã được bao người. Giỏi liệu người liệu việc như Quách Gia,
Trình Dục, Tuân Húc, Giả Hữu, Bộ Chất, Ngu Phiên, Cố Ung, Trương Chiêu, đâu dễ có nhiều. Võ công oanh liệt dũng mãnh tuyệt luân như Trương Phi, Triệu Dân, Hoàng Trung, Nghiêm Nhan, Trương Liêu, Từ Hoàng, Từ Thịnh, Chu Hoàng, đã có bao người. Xung phong hãm trận, kiêu nhuệ vô địch như Mã Siêu, Mã Đại, Ban Đức, Quang Hưng, Trương Bào, Hứa Chữ, Điển Di, Trương Cáp, Hạ Hầu Đôn, Hoàng Cái, Chu Thái, Cam Ninh, Thái Sử Từ, Đinh Phụng, Văn Ương. Mấy đời có nhiều như thế. Lại còn những cặp lưỡng tài tương đương, lưỡng hiền tương ngộ như Khương Duy, Đặng Ngải cùng Trí Dũng, Kim Toàn. Dương Hổ, Lục Kháng, thông dong hổ trấn. Về đạo học thánh hiền có Mã Dung, Trịnh Quyền. Tài văn có Sái Ung, Dương Sáng. Đỉnh ngộ mẫn tiệp như Tào Thực, Dương Tu. Thông tuệ tinh anh như Gia Cát Khắc, Chung Hội. Giỏi đối ứng như Tần Bật, Trương Tùng. Giỏi biện bác thuyết phục như Lý Khôi, Hám Trạch. Không để nhục mệnh vua như Triệu Tư, Đặng Chi. Đều là kỳ tài. Lại thêm cái tài thảo văn truyền hịch của Trần Lâm, tài lý số Quảng Lộ, tài ảo thuật Tả Từ. Lại có người hiếu cổ như Đỗ Dự, các nhà bác vật như Trương Hoa, có bậc hiền triết biết nhân tài như Tư Mã Quy. Có danh sĩ giữ vững tiết tháo cao thượng như Quảng Ninh. Có những ẩn sĩ như Thôi Châu Bình, Thạch Quảng Nguyên, Mạnh Công Uy. Có đại thần chống đối với quyền giang như Khổng Dung. Có danh sĩ tố cáo tội ác gian tướng như Nể Hành. Có người mắng giặc như Cát Bình, người tuẫn quốc như Đổng Thừa, Phục Hoàng. Và còn biết bao nhiêu trung thần nghĩa sĩ, tài tuấn khác thường nữa. Đời Tam Quốc quả là nhân tài chi đại đô hội vậy. Thứ tư, truyện Tam Quốc được kể rất khéo. Tác giả không khởi đầu truyện ở chỗ ba nước đã chiếm riêng 3 phần, chân vạc thiên hạ đã thành. Mà tác giả khởi đầu kể từ lúc hoàng đế nhà Hán còn cai trị cả 4 phương, rồi mở mối dần dần, làm cho độc giả thấy rõ nguyên nhân và những vật đã góp phần tạo ra thế chia ba. Mỗi nhân vật chính đều có nhiều nhân vật phụ xoay quanh, làm cho nổi bật. Thứ năm, nếu nói đến 3 chủ nhân mở nghiệp 3 nước thì ai cũng biết là Lưu Bị, Tào Tháo, Tôn Quyền. Nhưng ít ai biết rằng 3 nhân vật ấy, mỗi người mỗi vẻ, giống nhau điểm này thì khác nhau điểm nọ. Chẳng hoàn cảnh ai giống hoàn cảnh ai, chẳng công việc ai giống công việc ai. Thứ 6, truyện Tam Quốc có tổng khởi và tổng kết. Nhưng giữa 2 phần chính ấy, có tới 6 tiểu khởi, 6 tiểu kết. Thế mà văn tự liên lạc, tài tình. Thứ 7, truyện Tam Quốc lại có cái hay là truy đến nguồn, tìm đến gốc mà viết. Thứ 8, truyện Tam Quốc lại kỳ diệu ở chỗ xảo thù ảo kết. Thục không gồm thâu thiên hạ, cũng không diệt được Ngụy. Ngụy lại bị chính bề tôi mình diệt mình, cũng như mình đã diệt Hán trước kia. Có lẽ trời mượn tay Tấn để trả thù cho Hán. Ấy là răng những kẻ bề tôi tí chúa sau này chăng? Có thể nói rằng Tạo Vật giỏi làm văn lắm. Nếu là người làm văn, ắt không khéo kết thúc ra ngoài ý tưởng của người như thế được. Thế thì đọc Tam Quốc Chí, tức là đọc thứ văn tự nhiên của Tạo Vật sáng tác, hơn hẳn đọc các án văn do người ức tạo vậy. Thứ 9, văn Tam Quốc lại tài tình ở chỗ đem khách vào để làm nổi bật chủ. Thứ 10, văn Tam Quốc có cái diệu. Một cây nhiều cành, cùng cành khác lá, cùng lá khác hoa, cùng hoa khác quả. Người viết văn lấy sự khéo tránh trùng điệp làm hay. Khéo tránh mà còn khéo phạm nữa. Không phạm mà cần tránh thì không thấy sự khéo tránh ở chỗ nào. Đằng này cứ phạm rồi tránh sao? Ấy mới càng thấy rõ cái tài tránh trùng điệp. Thứ 11, văn Tam Quốc có nhiều chỗ tuyệt diệu như sao băng mây chuyển, mưa trút gió lộng. Đỗ Tiêu Lăng có câu thơ: thiên thượng phù vân như bạch y, tư tu cải biến thành thương cẩu. Chú thích: Đỗ Tiêu Lăng là Đỗ Phủ.
Ý câu thơ họ đổ là đám mây nổi trên bầu trời như chiếc lá trắng, phút chốc biến đổi thành chó xanh. Đọc tiếp. Đó là ý nói việc đời biến cải không thể đoán trước được. Văn Tam Quốc cũng biến ảo như vậy. Thứ 12. Văn Tam Quốc có nhiều chỗ đẹp như mây đưa ngang đỉnh núi, cầu bắc liền bờ khe. Văn hay ở chỗ khéo chấp núi, lại cũng hay ở chỗ khéo cắt đoạn lắm. Thứ 13. Văn Tam Quốc nhiều chỗ khéo mở đầu dẫn dắt, như sắp có tuyết sa thì có quần trăng báo trước, mưa sắp đổ xuống thì có sấm rang. Sắp có đoạn chính văn, ắt có một đoạn nhàn văn đi trước để dẫn. Sắp có một đoạn đại văn, ắt có một đoạn tiểu văn mở đầu. Thứ 14. Văn Tam Quốc nhiều chỗ đẹp như những gợn dư ba lăn tăn sau cơn sóng động, như những hạt mưa bụi lất phất sau cơn mưa dông. Văn hay ắt có tiên thanh dẫn trước, có dư thế nối sau, như vậy. Thứ 15. Văn Tam Quốc có nhiều đoạn hay như ánh nắng sưởi biển băng, gió mát quét bụi nóng. Thứ 16. Văn Tam Quốc có chỗ hài hòa, như giữa hai tiếng trống ầm vang có xen tiếng địch, tiếng sên, như giữa hai tiếng chuông rền ngân có xen tiếng đàn cầm, đàn sắt. Thứ 17. Văn tự sự Tam Quốc có chỗ khéo, như gieo hạt cách năm, sửa soạn mùa màng trước thời tiết. Người làm vườn giỏi phải gieo hạt chiết cành trước, đợi đến ngày mình muốn trồng cây. Người cao cờ đi một nước. Phép tự sự trong Tam Quốc cũng giống như thế. Chú thích. Người cao cờ đi một nước, tức là dự mưu trước 10 nước, mà nó ứng với thế mình lập sau 10 nước. Đọc tiếp. Thứ 18. Văn Tam Quốc có chỗ khéo, như thêu thêm tơ vào gấm, dời mũi kim cho đều. Phàm phép tự sự, chuyện gì còn thiếu ở thiên này thì thiên sau phải kể bù vào. Thiên trên đã dài rồi mà còn nhiều chi tiết thì cứ dứt đi, đem bớt xuống một thiên nào ngắn hơn sau đó. Như thế đoạn văn trước đã khỏi rườm rà, mà thiên sau không đến nỗi sơ sài trống trải. Không những việc trước khỏi phải ứ động, mà việc sau lại được đầy đủ sắc màu. Thật là một diệu phẩm của sử gia. Thứ 19. Văn Tam Quốc đẹp như một bức tranh thủy mặc. Rừng gần đậm nét non xa nhạt màu. Họa sĩ tô màu một bức tranh, cảnh nào gần thì tô cây tô núi đậm nét mực. Cảnh xa nơi chân trời hòa loãng mực mà phết sơ qua. Như thế bức tranh khỏi tối màu, loãng sắc. Nhà văn viết truyện cũng phải làm theo cái phép ấy. Thứ 20. Văn Tam Quốc cân đối, chỉnh nghi như hai ngọn núi nhìn nhau, như đôi bình phong cùng đứng. Phép đối ngũ có chính đối, có phản đối. Có những hình ảnh đối nhau ngay trong một quyển, có những ý nghĩa đối nhau cách mấy chục hồi, mà người đọc nhận thấy rõ ràng, không thể quên lãng. Thứ 21. Truyện Tam Quốc kết cấu vững vàng. Phần đầu phần cuối chiếu ứng nhau rực rỡ, lại được cài then đóng khóa chặt chẽ ở trung gian. Thứ 22. Lối tự sự tài tình trong Tam Quốc chí phản phất giống sử ký của Tư Mã Long Môn. Nhưng chuyện Tam Quốc khó kể gấp mấy sử ký. Sử ký được chia ra các phần nói riêng về từng nước. Nhân vật cũng được tả riêng. Cho nên có những bản kỹ, thế gia, liệt truyện riêng biệt. Tam Quốc chí thì không thế. Phải hợp các bản kỹ, thế gia, liệt truyện lại, rồi viết thành một truyện chung. Chia từng phần thì văn ngắn mà dễ khéo. Hợp lại một thì văn dài mà khó viết cho hay. Thứ 23. Đọc Tam Quốc chí thú hơn đọc liệt quốc chí. Sách tả truyện, quốc ngữ, văn chương hay thật đấy, nhưng họ tả dựa theo kinh mà dựng truyện. Kinh đã chia cắt, mỗi phần tự thành văn không liên thuộc nhau. Quốc ngữ tách khỏi kinh mà tự là một bộ sách có thể liên thuộc. Thế mà cuối cùng Chu ngữ, Lỗ ngữ, Tân ngữ, Trịnh ngữ, Tề ngữ, Sở ngữ, Ngô ngữ, Việt ngữ, 8 nước chia ra 8 thiên, cũng chẳng liên thuộc với nhau. Đời sau người ta mới hợp tả truyện với quốc ngữ lại, làm thành liệt quốc chí,
Vì nhiều nước sự việc phức tạp, các đoạn rời rạc, thành thử không quán xuyến đầu đuôi. Trái lại, Tam Quốc Chí diễn nghĩa từ đầu đến cuối đọc thấy mạch lạc liên tục, cho nên giá trị hơn hẳn Liệt Quốc Chí vậy. Thứ 24. Đọc Tam Quốc Chí thấy hay hơn đọc Tây Du Ký. Tây Du Ký bịa đặt những việc yêu ma quỷ mị, truyện hoang đường đại ngôn, không thể tin được. Tam Quốc Chí thì kể chuyện đế vương, kể chuyện thật và có sử liệu để khảo chứng. Giả lại cái điểm hay của Tây Du thì Tam Quốc cũng có. Như những chuyện suối Cơm, suối Đen, có khác gì chuyện Tử Mẫu Hà, Lạc Tai Tuyền. Những nhân vật kỳ quái như Đóa Tư Đại Vương, Mộc Lộc Đại Vương, có khác gì những ngưu ma, Lộc Lực, Kim Giác, Ngân Giác. Những chuyện Phục Ba Hiển Thánh, Sơn Thần Giải Mê, có khác gì Việt Nam Hải Quan Âm cứu nạn. Chỉ riêng một quyển gồm mấy hồi kể chuyện Hán thừa tướng xuống đánh Mạnh Hoạch cũng đủ sánh với bộ Tây Du rồi. Đến như việc gặp gỡ ở chùa Trấn Quốc lúc trước với việc Hiển Thánh trên núi Ngọc Tuyền về sau, khi đưa mắt trỏ với đao, cứu nhau thoát nạn mưu sát. Khi thì gọi lên không trung một tiếng, ấy là đủ giúp nhau thức tỉnh thoát cơn mê. Lọ là phải tụng niệm tứ văn, một tức linh đài, ba sao trăng khuyết, lòng mới giác ngộ. Thứ 25. Đọc Tam Quốc Chí thích hơn đọc Thủy Hử. Thủy Hử tuy văn tự chân thực, không hư ảo như Tây Du, nhưng chuyện bỗng không mà có, mặc ý vẽ vời, tự do thêm bớt, viết cho khéo không khó mấy. Tam Quốc Chí kể việc nhất định không có sửa đổi, ấy mới khó viết cho hay. Giả lại các nhân tài trong Tam Quốc nhiều mà đặc sắc hơn. Nhân vật nào cũng được tả xuất sắc gấp trăm, gấp ngàn các nhân vật như Ngô Dụng, Công Tôn Thắng trong Thủy Hử. Vậy cho nên ta kết luận rằng, trong số 7 tài tử thư, Tam Quốc Chí diễn nghĩa đáng là đệ nhất. Bài ca mở đầu và cũng là bài ca kết thúc. Phiên âm. Cổn cổn Trường Giang đông thệ thủy, lãng qua đào tận anh hùng. Thị phi thành bại, chuyển đầu không. Thanh sơn y cựu tại, kỷ độ tịch dương hồng. Bạch phát ngư tiệu giang chữ thượng, quán khang thu nguyệt xuân phong. Nhất hồ trọc tửu hỷ tương phùng, cổ kim đa thiểu sự, đô phó tiếu đàm trung. Dịch nghĩa. Ca rằng, cuồn cuộn sông dài tuôn biển đông, sóng xô cát dập anh hùng, tàn mơ thành bại cũng là không. Non xanh trơ dẫn đó, lần lửa bóng chiều hông. Đôi bạn ngư tiều phơ tóc bạc, gặp nhau gió núi trăng sông. Mở giò rượu đục chuyện thêm nồng, ngàn xưa đem kể lại, giang mấy tiếng cười ngông. Dịch theo nguyên điệu Tây Giang Nguyệt. Lại phỏng dịch rằng, sông dài cuồn cuộn ra khơi, anh hùng sống dập cát dùi thiên thu. Dở hay thành bại nào đâu, bể dâu chớp mắt, ngoảnh đầu thành mơ. Non xanh còn đó trơ trơ, tà dương lần lửa sưởi hơ ánh hồng. Lão tiều lại gặp ngư ông, bên sông gió mát trăng trong kho trời. Rượu giò lại rót khuyên mời, cùng nhau kể lại chuyện thời xa xưa. Kể ra biết mấy cho vừa, nói cười hỉ hả, say sưa quên đời.